Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ làm video review FRIDGET SPINNER. Và hôm nay mình sẽ làm video review về spinner. Và mình ở đây mình mua ở thế giới Rubik với giá là 140, là phiên bản kim loại, và 130 là phiên bản sứ. Và nó có thêm một loại nữa là dạ quang, lúc mà tắt đèn thì nó sẽ sáng lên. Ở đây mình mua cái loại kim loại rất là chắc chắn. Và đầu tiên đây nó rất là nhiều loại, nhiều màu. Ở đây mình mua màu đen, xoay rất là đã, xoay rất là mượt luôn. Và ở đây là ba cái này là ba cái vòng bi, hay là gọi là bạc đạn đó. Trong yo-yo thì cũng có đó, mà này là loại bự đó. Xoay cũng rất là lâu. Ở đây đó, để một tay. Cảm giác khi xoay con này rất là cực kỳ đã luôn, cực kỳ mượt. So với FRIDGET Q thì nó có 6 chức năng, thì con này chỉ có một chức năng, chỉ là xoay thôi, nhưng mà chơi rất là ok. Rất hiệu quả rất là cao khi trong việc giải stress. Đây mình sẽ quay cho bạn xem. Các bạn hãy đặt lên bàn và xoay. Xem một tay nè. Đó. Và đây rất là đẹp, xoay cực kỳ đã. Và cảm ơn các bạn đã xem video review về FRIDGET Spinner này. Bởi vì con này chỉ có như thế thôi chứ không có nhiều đó. Chào tạm biệt các bạn.